Khi nhắc đến Huế, người ta thường nghĩ đến Đại Nội, lăng tẩm vua chúa hay những tà áo dài bay trong chiều tím mộng mơ. Nhưng ít ai biết rằng, ẩn sâu dưới lớp vỏ hoài cổ ấy là những nơi từng bị lãng quên, những địa danh mang trong mình những câu chuyện kỳ lạ và bí ẩn. Mình là Hoàng Long đây, và trong video hôm nay, mình sẽ dẫn các bạn đến những góc khuất ít người biết tới ở Huế, nơi mà bản đồ du lịch chưa chắc đã ghi, nhưng lại khiến người ta không thể nào quên. Giữa lòng cố đô Huế yên bình, ẩn sâu sau những dặm thông rì rào trên đồi Thiên An, có một nơi từng bị thế giới lãng quên, nơi mà thời gian như dừng lại, chỉ còn vang vọng tiếng gió và dấu tích của một giấc mơ dang dở. Đây chính là công viên nước Hồ Thủy Tiên, từng được kỳ vọng trở thành khu giải trí hiện đại bậc nhất miền Trung, nay chỉ còn là một vương quốc bỏ hoang với rêu phong hoen dỉ và những bức tường nứt nẻ kể lại câu chuyện dang dở của quá khứ. Nơi đây cực kỳ nổi bật với con rồng khổng lồ cao 3 tầng, nằm uốn mình giữa hồ nước tĩnh lặng. Từng là thủy cung lộng lẫy nhưng giờ đây trở thành biểu tượng ma mị cho sự đổ vỡ. Khi mà mình bước chân qua cầu thang xoắn ốc trong bụng rồng dẫn đến miệng, mình đã có thể phóng tầm mắt ra toàn cảnh rừng núi. Nhưng cũng là lúc mà mình cảm thấy như thể mình đang bị nuốt chửng bởi chính thời gian. Đi vào trong con rồng, cảm giác rất là rùng rợn và lạnh tóc gáy bởi sự tăm tối, u buồn và tĩnh lặng của nó. Cảm tưởng như mình đang ở trong một bộ phim kinh dị vậy. Có thể bạn chưa biết thì vào năm 2016, tờ Huffington Post của Mỹ đã đăng tải bài viết với hình ảnh ma mị của công viên, khiến nơi đây trở thành điểm đến hấp dẫn cho những ai yêu thích khám phá và chụp ảnh. Dù bị bỏ hoang nhưng công viên vẫn thu hút rất nhiều du khách trong và ngoài nước. Mỗi buổi chiều tà, sương mù giăng lối, bóng cây đổ dài trên mặt hồ, cả công viên như chìm vào cõi mộng, nửa thật nửa ảo, vừa hấp dẫn lại vừa rần rợn. Về lịch sử hình thành của công viên thì công viên được khởi công vào năm 2001 với tổng vốn đầu tư hơn 70 tỷ đồng. Hoạt động chính thức mở cửa vào năm 2004, nhưng nhanh chóng bị bỏ hoang do khai thác kém hiệu quả. Gần đây thì chính quyền địa phương đã tiến hành chỉnh trang công viên, dọn dẹp rác thải, sửa chữa các hạng mục xuống cấp và lát đá quanh hồ để tạo không gian sạch đẹp hơn. Tượng rồng khổng lồ từng đứng lên kế hoạch tháo dỡ do nguy cơ sập đổ, nhưng sau đó lại quyết định giữ lại để cải tạo để phục vụ du lịch. Và mình đoán rằng công viên sẽ không còn bị bỏ hoang lâu nữa đâu, bởi vì chỉ tầm vài năm nữa thì nó sẽ thu hút du khách trở lại bởi vẻ đẹp yên bình và ma mị của nó. Nếu bạn yêu thích những địa điểm độc đáo, mang vẻ đẹp hoang sơ và kỳ bí thì công viên nước Hồ Thủy Tiên là một lựa chọn rất là lý tưởng. Nơi đây không chỉ là điểm check-in hấp dẫn mà còn là nơi để bạn khám phá một phần lịch sử đặc biệt của Huế. Địa điểm tiếp theo cũng cực kỳ là bí ẩn và ít người biết tới ở Huế, đó chính là Lăng Xương Thọ, lăng của Thái hậu Từ Dụ. Lăng Xương Thọ là nơi an nghỉ của Thái hậu Từ Dụ, sinh năm 1810 và mất năm 1902, là một trong những nhân vật nữ quyền quý và ảnh hưởng nhất trong lịch sử triều Nguyễn. Bà chính là chính thất của vua Thiệu Trị và là mẹ ruột của vua Tự Đức. Sau này, với tài đức và sự khôn khéo, bà đã trở thành một nhân vật quan trọng trong triều đình, đặc biệt là trong những giai đoạn sóng gió của lịch sử như thời Tự Đức và các đời vua kế tiếp. Thái hậu Từ Dụ nổi tiếng với đức hạnh, sự nhân từ, cẩn trọng và tinh tế trong xử sự chính sự cũng như là đời thường.
Bà còn được ngợi ca là biểu tượng của người phụ nữ mẫu mực trong Hoàng gia Việt Nam, giữ vai trò cố vấn và cân bằng quyền lực giữa các thế lực chính trị trong triều đình. Lăng Xương Thọ được xây dựng giản dị, thanh nhã, đúng như phong cách và đức tính của Thái hậu, không nguy nga đồ sộ như nhiều lăng tẩm khác của hoàng gia. Lăng mang dáng vẻ trầm mặc, yên bình, ẩn mình giữa thiên nhiên và thể hiện sự thanh cao và tiết kiệm. Lăng tọa lạc ở ấp An Lăng, xã An Tây, thành phố Huế, tức là vùng đất xưa thuộc kinh thành Huế. Ngoài giá trị lịch sử, Lăng Xương Thọ còn là một địa điểm tham quan mang đậm vẻ đẹp cổ kính, trang nghiêm và thu hút những ai yêu mến lịch sử, văn hóa của đô Huế. Lúc tới đây thì mình đã rất ấn tượng với hai cái cột đình ở phía trước lăng và vẻ đẹp yên bình của lăng giữa rừng thông bạt ngàn. Ban đầu thì cổng lăng bị đóng, nên là mình đã gọi điện cho bảo vệ mở cửa và xin vào trong thắp hương cho Thái hậu. Ngày nay thì Lăng Xương Thọ vẫn được giữ gìn, là điểm đến cho những ai tìm về một giai đoạn lịch sử đầy thăng trầm và kính ngưỡng hình ảnh mẫu mực của người phụ nữ quyền uy mà đức độ. Bạn có biết có một nơi được mệnh danh là đấu trường La Mã của Việt Nam ở Huế chưa? Đây chính là Hồ Quyền, võ đài duy nhất dành cho hổ và voi trong lịch sử Việt Nam. Nằm cách trung tâm thành phố Huế khoảng 5 cây số về phía tây, gần Lăng Gia Long và Điện Voi Ré. Hồ Quyền là một di tích cực kỳ độc đáo, gắn liền với nét văn hóa cung đình triều Nguyễn. Được xây dựng vào năm 1830 dưới triều vua Minh Mạng, Hồ Quyền là một võ đài ngoài trời dành riêng cho những trận đấu giữa voi và hổ, hai loài vật tượng trưng cho sức mạnh và sự uy nghi. Những cuộc đấu này không chỉ để giải trí cho vua và triều thần, mà còn mang ý nghĩa sâu xa, tôn vinh hình ảnh của voi, biểu tượng cho quyền lực, trí tuệ và sự trung thành với nhà vua. Về kiến trúc thì Hồ Quyền có một hình vòng tròn khép kín, giống như một đấu trường thu nhỏ. Đường kính thì khoảng 44 m và tường thành thì cao khoảng 5 m, rất là kiên cố luôn. Hồ Quyền có hai hệ thống cửa riêng biệt, một cửa cho voi và một cửa cho hổ. Và khi mở trận thì voi sẽ được trang bị để bảo vệ, còn hổ thì thường sẽ bị làm yếu đi trước để đảm bảo an toàn cho voi. Bởi vì voi chính là biểu tượng của linh thiêng, không thể để thua. Ngày nay thì Hồ Quyền là một chứng tích sống động, cho ta cái nhìn chân thực về đời sống cung đình Huế xưa. Nằm sừng sững trên đỉnh đèo Hải Vân, giữa ranh giới của hai tỉnh Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng, Hải Vân Quan từ lâu đã được mệnh danh là thiên hạ đệ nhất hùng quan, cửa ngõ chiến lược, điểm tựa lịch sử và cũng là chứng nhân vĩ đại của đất nước Việt Nam. Về lịch sử của Hải Vân Quan thì Hải Vân Quan được xây dựng vào năm 1826 dưới triều vua Minh Mạng, với mục đích là kiểm soát tuyến đường Bắc Nam và phòng thủ quân sự trước những biến động thời bấy giờ. Mình đang ở trong cái hầm lô cốt này đó, để quan sát và trên cổng hướng về phía Huế, vua cho khắc ba chữ đại tự Hải Vân Quan, nghĩa là cửa biển mây. Còn cổng hướng về phía nam, Đà Nẵng khắc dòng chữ thiên hạ đệ nhất hùng quan, ca ngợi vẻ đẹp và vị thế hiểm trở của nơi đây. Với kiến trúc thì Hải Vân Quan gồm một cổng chính lớn, hai pháo đài và hệ thống tường thành đá vững chắc.
Tường thành thì được xây bằng gạch vồ và đá hộc, chắc chắn và được thiết kế để vừa chống giặc lại vừa chống chọi với thiên nhiên khắc nghiệt nơi đỉnh đèo. Ngoài ra còn có các ụ súng, lô cốt cổ từ thời Nguyễn và thời Pháp, vẫn còn dấu tích in hằn và nhuốm màu thời gian. Về ý nghĩa thì Hải Vân Quan không chỉ mang giá trị lịch sử mà còn là biểu tượng của cảnh đẹp thiên nhiên hùng vĩ. Đứng trên Hải Vân Quan, phóng tầm mắt ra xa, các bạn có thể chiêm ngưỡng cả một vùng biển trời Đà Nẵng mênh mông. Phía xa xa là dãy núi Trường Sơn trùng điệp, dưới chân là những con đường đèo uốn lượn như dải lụa. Vậy là video về hành trình khám phá những điểm bí ẩn ít người biết tới ở Huế của mình sẽ kết thúc ở đây. Hy vọng qua video, các bạn có thể biết được vẻ đẹp bí ẩn và ma mị của những điểm này. Đối với những bạn yêu thích khám phá, tìm hiểu những điểm huyền bí ở Huế thì hãy thử khám phá những điểm này nếu có dịp tới Huế nhé. Nếu bạn đã có những trải nghiệm đặc biệt hay tâm linh nào ở Huế thì hãy cứ mạnh dạn bình luận ở phần phía dưới. Và nếu thấy hay, hãy tặng cho mình một like và một subscribe phía dưới để mình có thêm động lực ra những video tiếp theo. Cảm ơn mọi người rất nhiều và chúc mọi người một ngày tốt lành.